Modern Talking, Cherry Cherry Lady, ngày ấy bây giờ ra sao? No, I cannot dream. Every time it's the same. Take the chance for a man. Take my heart. Năm 2015, nam ca sĩ Isaac bước ra từ chương trình Hòa âm ánh sáng mùa 1 đã khiến trái tim khán giả không khỏi thổn thức khi thổi một sức sống mới đầy năng lượng trẻ trung vào ca khúc Cherry Cherry Lady. Bài hát gối đầu giường của không ít thanh niên 7X mà giờ hẳn đã làm cha mẹ, ông bà của những đứa trẻ. Nhưng hơn cả một tác phẩm gây thương nhớ về thời thanh xuân đã qua, Cherry Cherry Lady gợi người nghe về thời hoàng kim của người đứng sau nó. Những tài tử Modern Talking, nhóm nhạc huyền thoại từng phủ sóng rộng khắp trên các kênh âm nhạc và phương tiện giải trí trên toàn thế giới. Nếu bạn là một fan âm nhạc chính hiệu thì đừng bỏ qua những cập nhật mới nhất về thần tượng âm nhạc đình đám một thời này. Những chàng trai tài năng năm ấy. Modern Talking là nhóm nhạc đến từ Đức với hai thành viên gồm giọng ca chính Thomas Anders và ông bầu Dieter Bohlen. Thành lập vào năm 1985, chỉ sau một đêm, cái tên Modern Talking vụt sáng thành sao với hiện tượng You Are My Heart, You Are My Soul, đứng đầu bảng xếp hạng âm nhạc tại 35 quốc gia. Riêng tại quê hương, ca khúc này đứng đầu bảng trong 6 tuần liên tiếp. Ca khúc debut này thậm chí đã bán được 8 triệu bản trên toàn thế giới. Sau khởi đầu thành công, hai chàng trai tiếp tục tấn công các bảng xếp hạng âm nhạc với đĩa đơn You Can Win If You Want, mang lại thành tích đáng ngưỡng mộ không kém. Đúng như câu, thời tới đỡ không kịp, sự nghiệp của Modern Talking lên như diều gặp gió với hàng loạt ca khúc được khán giả yêu thích như Brother Louis, Atlantis is Calling, SOS for Love, Geronimo's Cadillac và Cherry Cherry Lady chính là một trong số đó. Đến hiện tại, số lượng đĩa hát của nhóm được tiêu thụ trên toàn thế giới đã lên đến hàng trăm triệu. Tan rồi hợp, hợp rồi tan. Thời hoàng kim không kéo dài lâu. Đến năm 1987, bộ đôi này đã đường ai nấy đi vì những mâu thuẫn cá nhân. Kể từ đó, cả hai tập trung vào những kế hoạch âm nhạc riêng. Dieter Bohlen với dự án Blue System gây được tiếng vang, và Thomas Anders với sự nghiệp solo và vẫn sử dụng cái tên Modern Talking trong những lần đi diễn. Mặc dù cũng gặt hái được khá nhiều thành công, nhưng thực tế vẫn không thể so sánh với giai đoạn năm 1985. Đến năm 1998, thông tin bộ đôi này một lần nữa tái hợp, khiến người hâm mộ nức lòng. Phiên bản mới của ca khúc You Are My Heart, You Are My Soul 98 được bổ sung phần rap của Eric Singleton, nhận về cơn mưa lời khen từ khán giả. Hai album tiếp theo, Back for Good và Alone, được phối lại theo phong cách hiện đại, đã mang về cho nhóm doanh thu hơn 4 triệu bản tính riêng tại châu Âu và liên tục đứng đầu bảng xếp hạng ở 15 quốc gia. Khi đã phát hành được 4 album tiếp theo cùng hơn 400 giải thưởng âm nhạc vàng và bạch kim trên thế giới, năm 2003, bộ đôi này một lần nữa tuyên bố tàn rã. Lần này là chính thức. Người ấy bây giờ ra sao? Chia tay Modern Talking, Thomas Anders vẫn nhiệt huyết với sự nghiệp solo cùng những ca khúc mới và những chuyến lưu diễn khắp thế giới, mang theo hoài niệm về nhóm nhạc huyền thoại một thời. Tuy không thể so sánh với thời hoàng kim, nam ca sĩ vẫn được xem là một biểu tượng âm nhạc của Đông Âu. Anh thậm chí nhận được danh hiệu giáo sư danh dự từ một trường đại học vì đã định hình thị hiếu âm nhạc của một thế hệ. Tại Nga, anh được vinh danh là nghệ sĩ nước ngoài có đĩa hát bán chạy nhất mọi thời đại. Ngoài ca hát, năm 2017, nam tài tử xuất bản một cuốn sách kết hợp nấu ăn và phong cách sống, chia sẻ bí quyết nấu nướng cùng những câu chuyện thú vị xoay quanh cuộc sống. Trái ngược với đồng nghiệp, thông tin về Dieter Bohlen lại khá ít ỏi, nhất là sau khi Modern Talking đường ai nấy đi. Sau quyển tự truyện gây tranh cãi và được cho là nguyên nhân dẫn đến sự tàn rã lần 2, Bohlen đã tập trung chuyển hướng sang lĩnh vực sáng tác và trở thành nhà sản xuất
cho các sản phẩm âm nhạc gây tiếng vang tại thị trường châu Âu. Tại Đức, Bolan chứng tỏ mình là một nhạc sĩ mát tay khi đều đặn tạo ra những ca khúc hit tại thị trường nước này như Now or Never, You Can Get It, Summer Love, Anything But Love, Don't Believe, Call My Name, Don't Think About Me. Và giữ âm tại Việt Nam. Việt Nam là một trong những điểm đến mà Thomas Anders ưu ái trong những chuyến lưu diễn khắp thế giới của mình. Đến nay, nam tài tử đã 2 lần ghé thăm fan hâm mộ Việt Nam. Những người hầu hết đã qua tuổi 30 hay thậm chí là cao tuổi. Những người mộ điệu đã theo chân ban nhạc từ khi còn trẻ cho đến lúc xế chiều. Lần đầu tiên vào concert năm 2016 và lần tiếp theo vào năm 2018 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia. Buổi diễn của Thomas Anders, linh hồn của ban nhạc Modern Talking, vẫn thu hút đông đảo khán giả. Hơn 4.000 chỗ ngồi được lấp kín, chỉ để được một lần sống trong không gian âm nhạc của một thời thanh xuân rực rỡ. Video này xin kết thúc bằng những giai điệu Cherry Cherry Lady quen thuộc, nhưng không phải từ giọng hát của Modern Talking, mà đến từ ban nhạc Dulaman trong một bản cover đầy cảm xúc thuộc album Voice of the South, được nhào nặn dưới bàn tay không ai khác ngoài Dieter Bohlen, mảnh ghép của nhóm nhạc huyền thoại. Hãy tin rằng những giai điệu quen thuộc không mất đi, sức sống của nó vẫn bền bỉ trong hơi thở của âm nhạc hiện đại, trong những bản phối mới, sôi động, trẻ trung và gần gũi hơn với giới trẻ, mà sản phẩm của Isaac và Dulaman chính là vài trong số những nhân chứng đầy hoài niệm như thế.